Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Tiếng Việt miền Nam cho người nước ngoài. In previous videos, we have talked about rất and quá to increase the level of the adjective. Today, I will introduce the new way to do the same thing, increase the level of the adjective. Thầy Phi giỏi ghê á. Cảm ơn em Thương, thầy Phi biết thầy Phi vừa giỏi và vừa đẹp trai. Thì ghê. Okay, there are three meanings for the word gay. First, it means bad, terrible. For example, món ăn này nhìn thấy ghê. Two, to be extreme at something, like very good, very outstanding at something, and this can be good, bad, or neutral. For example, positive. Thằng này ghê thiệt á, cái gì cũng biết. Second, neutral. Anh này ghê thiệt, tô phở bự như vậy mà ăn cũng hết. Oh my gosh. Or it can also be negative. Trời ơi, cái thằng này ghê thiệt, có 50.000 mà cũng quỵt, y như Thương. Dạ. What the heck? Oh my gosh. Third, gay can add at the end of the sentence to infer, like very. For examples. Ủa thầy Phi cái này giải sao? Trời ơi, sao ngu ghê á. 1 + 1 = 3. Như vậy cũng không biết nữa. Bằng 3 hả? Dở ghê vậy. So those are the three meanings I want to introduce to you. And now as a test to review everything, I will have a situation, have different meanings. You will tell me which meanings it belongs to. Okay, for example. Anh này ghê thiệt. Học tiếng Việt với SVFF được mới có 3 tháng mà nói tiếng Việt tốt ghê á. Listen one more time. Anh này ghê thiệt. Học tiếng Việt với SVFF mới có 3 tháng mà tiếng Việt nói tốt ghê á. So that's all. Comments below the answers. So what do those gay belong to? To watch more videos in the future, click on the subscribe button. Turn on the notification to check on the newest videos every Wednesday. See you on next Wednesday. Hẹn gặp lại. Cô Thương này nhìn đẹp gái ghê á. Kỳ ghê á. Thầy Phi kỳ quá à. Phát ớn. Tôi ói thiệt á. Tôi không